Chào mừng các bạn đến với Báo động khẩn cấp. Báo động khẩn cấp là một tựa game kinh dị sinh tồn trong 25 đêm với hơn 25 thực thể nguy hiểm. Ở một khu phố hẻo lánh đâu đó ở nước Mỹ, có một căn nhà nhỏ nằm đối diện một cửa hàng chuyên bán các vật tư mà chúng ta thật sự rất cần. Bởi vì cứ mỗi đêm, radio của chúng ta sẽ phát đi một thông báo khẩn từ cảnh sát. Nội dung thông báo rằng khuyên ta hãy cẩn thận khi ở trong nhà, sẽ có một thực thể đáng sợ đột nhập vào nhà và làm hại chúng ta. Thế nên, những vật tư trang bị mua từ cửa hàng đối diện sẽ là một trợ thủ đắc lực để chống chọi lại những thực thể. Nếu trụ được đến 7 giờ sáng, thực thể đó nó sẽ tự rời đi. Tôi có 25 đêm để chiến thắng được tựa game này. Liệu rằng tôi có thể sống sót đến đêm thứ 25 hay không? Hay là tôi sẽ bị một trong các thực thể sát hại? Hãy xem đến cuối video để biết thêm chi tiết. Được rồi, hôm nay là ngày đầu tiên trong 24 ngày tiếp theo. Vào ban ngày, tôi có thể lại cửa hàng đối diện để mua vũ khí trang bị. Nhưng đến đêm, cửa hàng sẽ đóng cửa vì khu phố này quá nguy hiểm. Trong tựa game này, thời gian chính là yếu tố quan trọng đặt lên hàng đầu. Khi trời vẫn còn sáng, tôi sẽ ra sau vườn nhà để tranh thủ thu hoạch táo. Số táo tôi sẽ đem bán tại cửa hàng và tôi sẽ có một số tiền nhỏ. Tôi sẽ mua một chiếc đồng hồ đeo tay để biết thời gian giữa ngày và đêm và một chiếc đèn pin. Thời gian hiện tại đã là 8 giờ đêm, 9 giờ sẽ là giờ cao điểm phát đi thông báo khẩn cấp. Với chiếc đèn pin có ánh sáng yếu ớt, tôi vẫn thấy được lờ mờ có một vài trái táo đã phát triển. Khoan đã, sau khi âm thanh báo động khẩn cấp được phát từ radio, có vẻ như đêm đầu tiên đã nhanh chóng kết thúc khi không có một thực thể nào xuất hiện, nhưng không có nghĩa đêm thứ hai cũng an toàn như vậy. Rất nhanh tôi có được 300 tiền từ việc bán táo, tôi sẽ mua một vòi nước, nó sẽ giúp tăng giá trị của từng quả táo với giá bán cao hơn. Vậy là xong, ban đầu không có tiền nhiều nên tôi không đủ khả năng để mua được bẫy hoặc vũ khí. Đây rồi, thời gian hiện giờ đang đúng 9 giờ đêm, kèm theo là một vài lời cảnh báo sẽ có kẻ xâm nhập từ cảnh sát. Sau khi kết thúc báo động khẩn, nó đã đến, nó có tốc độ hơn người. Lập tức tôi liền trốn dưới gầm bàn làm việc, nhưng nếu cứ trốn mãi cũng không phải là cách hay. Tôi sẽ đứng ngay tại cửa chính để đợi nó đến. Tại chỗ này, tôi có thể quan sát được lúc nào nó sẽ đến. Khi nó đã thấy và đuổi theo tôi cứ lại ẩn nấp dưới gầm bàn làm việc. Nó sẽ lại đi vào những căn phòng khác để kiểm tra, và tôi lại đi ra ngoài cửa chính. Đây có thể gọi là một mẹo nhỏ cho vài ngày đầu khi tôi chưa có vũ khí và bẫy. Tất cả những thực thể trong thế giới này đều có tên riêng của nó. Thực thể hiện tại tôi đang đối mặt tên là cô gái con rối. Dù ngoại hình của thứ này không kinh dị bằng những thứ khác, nhưng cảm giác bị nó rượt đuổi hoàn toàn không vui tí nào. Được rồi, tôi vẫn còn sống đến 7 giờ sáng. Thực thể cô gái con rối đã rời đi, những quả táo cũng đã phát triển rất nhiều. Tôi sẽ mua thêm cây táo với giá 400 tiền để được tăng số lượng táo cho mỗi lần thu hoạch. Kế tiếp mua thêm vài cây nến và 2 chiếc bẫy gấu. Có thể thấy rằng những cây nến mà tôi mua sẽ tự động có trong nhà. Nó sẽ thắp sáng ngôi nhà nếu có một thực thể nào đó làm được chuyện ngắt điện. Khi báo động từ radio kết thúc cũng là lúc một trong các thực thể ngẫu nhiên xuất hiện. Thực thể lần này tên là kẻ gào thét. Mặc dù là thực thể siêu nhiên, nhưng vẫn không thể thoát khỏi bẫy gấu. Thậm chí chân của thứ này nó còn không chạm đất. Vẫn như cũ, tôi lại ẩn nấp dưới gầm bàn mỗi khi bị nó phát hiện. Trong lúc nó kiểm tra tủ quần áo tôi lại nhanh chân chạy ra ngoài cửa chính. Cứ lặp đi lặp lại như vậy thì việc chúng bắt được tôi sẽ không bao giờ thành công. Ngày thứ tư, số lượng táo đã bắt đầu sai trái. Dù vậy tôi phải tiếp tục mua thêm cây táo. Vì những ngày về sau giá bán của từng món đồ ở cửa hàng sẽ tăng theo số ngày trôi qua. Thế nên những ngày đầu tôi sẽ tập trung có được thật là nhiều táo. Thực thể đêm thứ tư là một cô gái với vóc dáng cao và đội chiếc mũ chóp trên đầu. Thực thể này tên là cô gái đội mũ chóp. Tôi tự hỏi khuôn mặt của thứ này không như là một đứa con gái, nên đổi tên của thứ này lại là con quỷ đội mũ chóp thì sẽ hợp hơn. Nếu tôi không lầm thì có thể từng thực thể một sẽ đều có tốc độ rượt đuổi và giác quan nhạy bén khác nhau, chẳng hạn như thực thể này. Đây đã là lần thứ 5 tôi bị nó phát hiện khi đứng tại cửa chính ngôi nhà, không như những thực thể trước, nó chỉ thấy được tôi khi tôi ở quá gần nó. Ngày thứ 5, tôi có hơn 2.000 tiền từ việc bán táo, một cái bẫy chết người lọt vào tầm mắt tôi, đây là bẫy súng gai cửa. Tất nhiên tôi sẽ thiết lập bẫy ngay tại cửa chính, hy vọng rằng thực thể tiếp theo sẽ bị hạ bằng chiếc bẫy này. Không thể tin được, người cảnh sát đang đọc văn bản báo động qua radio vẫn chưa kết thúc, thế mà thực thể nó đã vào được nhà. Tôi nhớ không lầm rằng mỗi khi báo động kết thúc hoàn toàn thì thực thể nó mới bắt đầu hành động. Chuyện này thật điên rồ, nếu tôi chậm chân vài giây thì có lẽ tôi đã bỏ mạng vì thực thể này. Lại có thêm một tin xấu, thực thể này nó không vào nhà bằng cửa chính, mà nó vào nhà bằng cửa garage để xe, giống như nó đã biết trước rằng tôi đã đặt bẫy súng ở cửa chính. Thực thể này quá thông minh, và tên của nó là kẻ cưa máy. Tên nó đã nói lên tất cả, dùng cưa máy làm vũ khí, thật là tàn nhẫn. Ngày thứ 6, tôi cứ nghĩ đêm qua tôi đã chết bởi thực thể cưa máy. Hiện tại tôi đang có khá nhiều tiền trong người, nhưng tôi sẽ để dành nhằm mục đích mua thêm cây táo và vòi nước.
giờ thì mua vài chiếc bẫy gấu là cùng. Bẫy gấu và các loại bẫy khác nó sẽ làm suy yếu thực thể và cầm chân chúng trong vài giây, đủ để tôi chạy thoát. Lúc này đã đến giờ cao điểm, hãy xem thực thể đêm hôm nay sẽ là thứ gì. Ôi chúa tôi, lại là thực thể cô gái con rối mà tôi đã gặp ở đêm thứ hai. Điều đó không quan trọng là nó vẫn còn sống khi ăn một phát súng của chiếc bẫy. Vậy có nghĩa rằng bẫy súng gai cừa không mạnh như tôi nghĩ. Có lẽ tôi nên mua một khẩu súng thật sự thì sẽ có tác dụng hơn. Ngày thứ 7, số táo đã mang lại cho tôi hơn 2.000 tiền. Chắc chắn tôi sẽ mua cho mình một cây hoa cải với giá 2.000 tiền, không hề rẻ tí nào. Thậm chí lượng đạn chỉ có duy nhất một viên. Tôi đang tò mò rằng liệu khẩu súng này nó có thể tiêu diệt thực thể với chỉ một phát bắn chứ. Chờ đã, đêm thứ 7 không hề có chuyện gì xảy ra, mọi thứ diễn ra yên bình cho đến bình minh ngày thứ 8, hóa ra đôi khi sẽ có một đêm tôi được ngủ yên giấc, tranh thủ chuẩn bị vài thứ để sẵn sàng cho đêm nay thôi. Rất nhanh đã đến đêm thứ 8, thực thể đêm nay là kẻ bật nhảy, như tên của kẻ này, nó di chuyển bằng cách bật nhảy lên xuống, nhưng không vì thế tôi chủ quan tốc độ của nó, không hề kém những thực thể khác, và đèn trong nhà luôn nhấp nháy mỗi khi tôi bị nó phát hiện. Ngày thứ 9, tôi đã mua thêm vài cây táo và vòi nước. Giờ nhìn xem, số lượng táo thu hoạch khiến tôi rụng rời tay, nhưng tôi vẫn tiếp tục mua cây táo. Chỉ có cách này mới có thật nhiều tiền để mua vật tư và trang bị cho những đêm tiếp theo. Thực thể của đêm thứ 9 tên là khỉ gõ trũng trệ. Ta có thể biết được rằng thực thể này là một món đồ chơi về một con khỉ cầm một cặp nhạc cụ trũng trệ đập vào nhau. Tại sao một món đồ chơi dễ thương như vậy lại trở thành một con quỷ và cố làm hại tôi? Giá như giờ tôi có một khẩu hoa cải thì tôi sẽ cho thứ này biết súng của tôi mạnh hay cặp trũng trệ của nó mạnh hơn. Ngày thứ 10, không thể tin được rằng tôi đã sống sót được tròn 10 ngày. Thật kỳ diệu, chỉ còn 15 ngày nữa, hãy cố lên. Và nhìn xem, khẩu súng hoa cải đã tăng mức giá bán lên 2.250 tiền. Đây là lý do mà tôi đã mua thật nhiều cây táo. Súng chỉ có một viên đạn, bắn không trúng là điều khó tránh khỏi. Chiếc bẫy gấu này nó sẽ cầm chân thực thể và chắc chắn tôi sẽ bắn trúng mục tiêu. Thực thể của đêm thứ 10 tên là Rát ở trong hộp, và nó đã dính bẫy, kèm theo là một phát súng vào đầu. Chết tiệt! Nó đơn giản chỉ té ngã và vẫn đứng dậy tiếp tục rượt đuổi tôi. Có thể thực thể này quá mạnh nên một phát súng không đủ sát lực để tiêu diệt được nó. Nhưng bù lại tốc độ chạy của nó khá chậm, tôi dễ dàng giữ khoảng cách với thực thể này. Ngày 11, như mọi ngày, tôi đều ra sau vườn nhà và thu hoạch táo. Tôi lại mua thêm một vòi nước. Hiện giờ ngân sách tôi chưa đủ để mua một vài thứ hay ho. Tên của thực thể đêm nay là khuôn mặt vô hồn. Trang phục của nó mặc có thể là nam, có mái tóc dài che đi một phần mặt. Thứ khiến nó đáng sợ là không phải khuôn mặt kinh dị của nó, mà là nét mặt của nó trông giống con người nhưng thiếu cảm xúc thật. Ngày 12, tôi mua một cây cào với giá 2.500 tiền. Nó sẽ giúp tăng tốc độ táo phát triển nhanh gấp 2 lần bình thường. Vậy là đã xong buổi sáng. Đến với ban đêm là một thực thể mang tên Sếp Senjon. Thực thể này thực chất là một nhân vật hư cấu do một nghệ sĩ tạo ra. Dễ hiểu hơn, nó là một con búp bê. Bằng một cách nào đó nó lại bị ám và đột nhập vào nhà tôi. Thành thật mà nói, khuôn mặt của thứ này làm tôi cảm thấy bất an cứ mỗi khi nhìn vào. Tôi tự hỏi tại sao rất lâu nó không lên nhà trước tìm tôi mà lại cứ quanh quẩn ở nhà sau. Thì đây là lý do, có vẻ như nó đã bị kẹt. Tôi không hề lường trước được điều này. Vậy có nghĩa từ giờ đến sáng tôi chỉ đơn giản đợi cho thời gian trôi qua. Từ ngày 1 đến giờ tôi mới có cảm giác không lúc nào cảm thấy nhẹ nhõm như lúc này. Ngày 13, kinh tế tôi đã phát triển mạnh. Tôi sẽ mua một khẩu súng và bẫy mìn. Về chiếc bẫy mìn sẽ phát nổ khi thực thể đi ngang qua sợi dây đỏ. Dù không giữ chân được thực thể, nhưng sẽ cho thực thể vụ nổ khiến chúng đau đớn. Được rồi, đêm thứ 13 không có thực thể nào xuất hiện, vậy cũng đỡ đi một đêm. Có thể thấy rằng cửa hàng còn đang bán rất nhiều thứ hay ho khác, nhưng đối với tôi những thứ này không cần thiết, tôi chỉ nên quan tâm bẫy và súng là tốt nhất. Nhằm đề phòng thực thể sẽ chịu nổi một viên đạn, tôi đã mua thêm một khẩu súng, giờ thì thực thể đó mạnh đến cỡ nào thì cũng không thể chịu nổi với uy lực tôi hiện có. Ôi trời, chỉ một phát bắn đã xử lý xong thực thể. Nó chết nhanh đến nỗi tôi còn chưa kịp nhìn vào mặt nó. Nhưng tên của thực thể đó là người bạn chơi cùng, cũng không có gì đáng sợ nhỉ. Ngày 15, súng đã tăng giá lên đến 3.000 tiền. Cảm thấy thật đau ví. Không sao, tôi vẫn còn một khẩu súng. Nếu may mắn đêm nay tôi vẫn có thể tiêu diệt được thêm một thực thể. Không lúc nào tôi tức giận như lúc này. Tôi không nghĩ rằng chiếc bẫy mìn nó sẽ làm ngã thực thể. Tôi đã bắn trượt vì thực thể bị ngã. Tệ thật,
Nhưng không sao, có thể tôi cố tình làm vậy để biết được cảm giác bị thực thể dọa là như thế nào. Tên của thực thể này là người đàn ông doanh nhân, nghe có vẻ không liên quan gì đến một chút kinh dị, nhưng thật sự tên hắn là vậy. Ngày 16, tôi có hơn 7.000 tiền, một con số thật sự lớn, vẫn tiếp tục mua súng và bẫy gấu. Mục đích tôi mua súng không chỉ để tiêu diệt thực thể, mà còn làm thời gian ban đêm trôi qua nhanh hơn. Thực thể đêm thứ 16, có tên là kẻ bị luộc, vừa bị luộc lại còn bị súng bắn, thật thấy sót cho thực thể này. Ngày 17, dù táo hàng ngày đã sai trái cực kỳ nhiều, nhưng vẫn chưa đủ để sẵn sàng với đêm 25. Tôi được biết rằng đêm cuối cùng không chỉ duy nhất một thực thể, mà có rất nhiều thực thể đột nhập vào nhà. Kế tiếp mua thêm vài chiếc bẫy, ít ra đỡ hơn không có gì phòng thủ trong đêm. Tôi vừa thoát khỏi thần chết. Thực thể này nó là thực thể chạy nhanh nhất trong các thực thể mà tôi gặp. Dù ngoại hình và gương mặt nó không đáng sợ, nhưng với tốc độ của nó có lẽ khả năng cao đêm nay sẽ là đêm định mệnh của tôi. Tên của thực thể này là người đàn ông, sát nghĩa hơn rằng gương mặt của người đàn ông này từng xuất hiện trong mơ của rất nhiều người vào đầu những năm 2000. Tôi đã nghĩ đêm nay sẽ khó sống hơn các đêm trước. May mắn thay thứ này lại bị kẹt giống như thực thể đã bị kẹt lần trước. Giá như tất cả thực thể về sau đều y như vậy thì tốt biết mấy. Ngày 18, táo càng nhiều thì thời gian thu hoạch sẽ càng lâu. Tôi sẽ chi ra hơn 5.000 tiền để thuê một người giúp thu hoạch táo hàng ngày. Giờ thì chờ đợi thực thể tiếp theo vào nhà thôi. Thực thể đêm nay mang tên người đàn ông đội mũ. Người ta đồn rằng thực thể này là nguyên nhân dẫn đến bị bóng đè khi ta ngủ và đứng ở góc phòng im lặng, quan sát chúng ta chớp mắt. Dù sao bị bóng đè cũng đỡ hơn bị thực thể khác làm đau chúng ta nhỉ. Ngày 19, anh bạn giúp tôi thu hoạch táo mà tôi đã thuê đã rất chăm chỉ làm việc. Tất cả táo đã được anh ta thu hoạch. Tôi bắt đầu thấy thích anh chàng này rồi, đặc biệt là nụ cười của anh ta. Nhờ có người thu hoạch, thời gian dự kiến chuẩn bị gài bẫy cũng được giảm đi rất nhiều. Tôi sẽ bố trí những chiếc bẫy, gồm bẫy mìn, bẫy điện và bẫy gấu. Bẫy điện sẽ làm tê liệt thực thể trong vài giây. Lý thuyết là vậy, chỉ khi thực thể nào đó dính phải bẫy tôi mới thật sự biết sự hữu ích của chiếc bẫy. Sau khi tôi đã bố trí tất cả bẫy sẵn sàng, tôi nhận ra không có thực thể nào vào nhà. Phút chốc đã đến ngày 20, chỉ còn 5 ngày nữa thôi, tôi sẽ làm được. Lúc này trong người tôi đang có hơn 5.000 tiền, bởi vì giá cây táo hiện tại quá đắt, tôi phải để dành tiền. Tôi cam đoan rằng ngày thứ 25 thế nào tôi cũng tiêu rất nhiều tiền cho mà xem. Thực thể đêm thứ 20 có tên là quái vật đầu trái tim. Đương nhiên đầu của nó y như tên của nó cũng như các thực thể khác, tốc độ không nhanh là mấy. Nghĩ kỹ lại tên của nó có cụm từ trái tim, trông như nó là mặt tối của thần tình yêu vậy. Ngày 21, tôi đã đủ tiền mua cây táo tiếp theo, số tiền còn lại tôi sẽ chi hết vào bẫy. Nếu không đủ tiền mua súng để tiêu diệt thực thể, thì những cái bẫy sẽ làm chuyện đó. Giờ cao điểm đã đến, thực thể sống chuồng. Thực thể này có tên cô gái chân ghế, bởi vì chân của thứ này đúng nghĩa đen là một cái ghế. Thứ này đã ăn trọn vài chiếc bẫy chết người mà vẫn chưa gục. Đồng thời nó có khả năng chuyển màu ánh đèn thành màu khác. Điều này sẽ khiến tôi khó nhìn và dễ mất phương hướng. Thứ này không hề dễ đối phó tí nào. Ngày 22, chỉ còn 3 ngày nữa, hôm nay tôi sẽ mua thật nhiều bẫy, nhằm tiết kiệm thời gian mua đến ngày 25, mất khá nhiều thời gian để mua bẫy, đã là đúng 9 giờ đêm, thực thể đêm nay là chú hề 3 đầu. Nếu thực thể này có tận 3 đầu, nó có thể nhìn được mọi hướng, và giác quan cảm nhận cũng gấp 3 lần, và nó cũng có khả năng thay đổi màu sắc ánh đèn, rất khó nhìn đằng trước nếu không tinh mắt. Ngày 23, tôi mua một khẩu súng, và rất nhiều bẫy, đêm nay tôi sẽ dùng một ít bẫy, tôi sẽ kết thúc nhanh đêm nay với một phát bắn. Tôi suýt cười vỡ quai hàm, thực thể đó ban đầu nó còn sống sau khi chịu được một phát bắn, nhưng cái bẫy gấu đã hạ nó, vậy mà tôi cứ nghĩ những chiếc bẫy sẽ không làm khó dễ với nó chứ. Được rồi, hôm nay là ngày 24, sắp thành công rồi, tôi sẽ dành ra cả ngày hôm nay chỉ để bố trí bẫy quanh nhà. Tôi phải làm trước ngày 25, bởi vì ngày đó sẽ không đủ thời gian dựng bẫy, tôi sẽ biến ngôi nhà của mình thành một ma trận, bất cứ thực thể nào vào cũng đều bỏ mạng. Trong lúc tôi vẫn còn dang dở việc dựng bẫy thì thực thể đêm 24 đã xuất hiện. Nên nhớ, đêm này đã là cận đêm cuối cùng, tức là đêm 25. Vì vậy thực thể đêm này không phải là thực thể yếu ớt như các thực thể ở các đêm trước. Nó là một con quỷ thật sự, tên của nó là ác quỷ đầu đinh. Nó đã vượt qua vô số chiếc bẫy mà vẫn chịu được, thật sự rất đáng phải đề phòng. Trong cái xui có cái may, không hiểu tại sao một con quỷ độc ác như nó lại có thể kẹt ở góc nhà ngớ ngẩn như vậy. Tốt rồi, cuối cùng nó đã chịu gục dưới những chiếc bẫy mà tôi đã dựng nên.
Ngày 25 cũng là ngày cuối cùng tôi còn ở trong ngôi nhà này. Hôm nay là một ngày cực kỳ bận rộn, tôi phải dựng hết tất cả bẫy trước khi đến giờ cao điểm. Tôi không hề biết tôi sẽ đối mặt với thứ gì trong đêm này, tốt nhất cứ dựng được bẫy bao nhiêu thì hay bấy nhiêu. Ôi chúa tôi, có tổng cộng 5 thực thể chú hề, thật điên rồ, những đêm trước chỉ có một thực thể mà đã đủ tôi dùng mình vì nó, giờ có đến 5 tên, độ khó của đêm 25 nó đã lên đến đỉnh điểm rồi. Tạ ơn trời, rất may mắn vì đã có 3 gã hề bị kẹt cùng một chỗ, một gã đã bị hạ, gã còn lại đã thoát khỏi sự trói buộc và cố kết thúc tôi. Không sao, chỉ có một gã hề còn hoạt động, tôi vẫn có thể vượt qua đêm ác mộng này. Tuyệt thật, tôi đã cầm cự ở trong phòng ngủ, may thay những gã hề đó không nhận ra tôi trong đây. Được rồi, tôi đã hoàn thành 25 đêm kinh hoàng, còn giờ thì tạm biệt và hẹn gặp lại ở một video khác.